Đó là mình bớt so sánh đi. Ờ. Tại vì khi mà có so sánh đó thì nó mới có, mình mới thấy Đúng không? mình mới thấy là đủ hay không đủ. Thì Ừ. cái cách của Tiên trong cái gia đình ban đầu của em đó là tôi nhìn lên trên thì nó không bằng ai, nhưng mà may quá tôi nhìn ở dưới thấy không may bằng mình. Chúng ta sẽ luôn thấy mình ở trong một cái cực mình với người khác, chỉ có điều là lúc đó hướng mắt em nhìn đâu thôi. Nếu em nhìn lên trên thì em có khả năng thấy mình không đủ và đau khổ, nhưng nếu em nhìn xuống dưới thì em thấy em hơn người khác thì em vui vẻ hơn. Cái cách nhìn đó nó luôn phản ánh là mình trong mối quan hệ với người khác, và mình luôn có một cái thước đo mình với người khác để soi chiếu và cân đo đong đếm để định nghĩa về cái trải nghiệm đủ của mình. Thì so sánh nó cũng là một trong những cách để mà chúng ta rời xa nhu cầu của mình, vì chúng ta đâu có đi theo cái nhu cầu của mình để ghi nhận được trên chính nhu cầu đó đâu, mà chúng ta đang chạy theo những cái thước đo mà có liên quan tới người khác. Cho nên có lẽ là cái việc ngừng so sánh nó là một trong những cách để chúng ta ở lại với mình, và cách để tập trung vào các mục tiêu của mình, và từ đó thì dễ dàng xây dựng hơn cảm giác biết đủ.